week since we last met, right? It's been a week since we last met. Disclaimer first. A disclaimer first. I've just had my braces done, so my voice sounds a little bit off today. I don't know if you can tell if there's been any difference, but so we're gonna be doing practice. Okay, it's time. It's time to study. Hello, how are you doing today? Can you turn on your mic and tell me? Okay. Okay. How are you doing today? Can you tell me what's going on? Oh no, how you been doing? I'm sorry. I'm great. Okay, thank you. I'm sorry, what? How about you? Oh my god, you're so nice. I'm doing just fine. Thank you for asking. What about anybody? No, what about all those people? They might having a good snap, I think. Okay, very cute. Okay. Can I free ask? Ngân ơi, mình có điểm danh các em bằng kiểu gọi hay là tên ở đây thôi nhỉ? Okay. So hi, I thank you everyone for being very punctual to this class. Xin chào, chị rất là vui vì hôm nay các em rất đúng giờ đến lớp. And I also have a disclaimer first, mà chị cũng muốn nói trước cái này. The thing is, I've just had my braces done, so my voice can sound a little bit off. I don't know if you can tell any difference, but yeah, pardon me if there's any unwanted stuff happening in this class. Chị muốn nói trước là chị vừa mới đi niềng răng ấy, nên là hôm nay giọng chị có thể hơi khác một tí. Chị không biết là các em có thể nhận ra không, nhưng mà nếu mà có vấn đề gì thì thông cảm với chị nhá. Okay. Okay, so this is our first official lesson, and we will be going into one of the most popular types of questions, like the question types in IELTS listening. And I can guarantee you that you will encounter these kinds of questions in every IELTS listening test that you are going to take. Hôm nay thì chúng ta sẽ học về multiple choice, một dạng câu hỏi mà chị có thể chắc chắn với các em rằng các em sẽ kiểu gặp trong bài thi IELTS listening, kiểu bất kỳ bài thi IELTS listening nào của các em. So I hope that we study very diligently and listen very carefully to what I'm about to say. Nên là chị mong các em sẽ học thật là chăm chỉ dạng này và kiểu là nghe thật kỹ. If there's any questions, please do tell me. Nếu mà có bất kỳ câu hỏi gì, các em hoàn toàn có thể hỏi chị, because I'm open to all your questions. Vì chị rất muốn trả lời các câu hỏi của các em. So okay, if you do not have any questions, we go right into our lesson today. So, okay, wait. Okay, so in today's lessons, I will divide it into three main parts. First is types, where you will learn more about what multiple choice questions look like. 2 is strategies, or better called instructions, is like going into details on how you're going to do the question type, like how you are going to do the test if you encounter this kinds of questions. And 3, we're gonna do 2 practiced, and
Yeah, basically it. Thì hôm nay chị sẽ chia bài học của chúng mình ra làm 3 phần. Một là types là các loại, thì chị sẽ giới thiệu cho các em về 2 loại multiple choice question ở trong IELTS, kiểu nó trông như thế nào để các em biết mà nhận dạng. Thứ hai là strategies là chiến thuật làm bài, hay là kiểu các bước làm bài ấy, nhưng mà chị thích gọi là chiến thuật hơn vì nghe nó kiểu hay hơn. Thì chị sẽ cho các em các cái bước để làm bài cộng với những cái lưu ý cần thiết. Okay, pardon me for my Vietnamese, it sounds a little bit awkward. Xin lỗi, tiếng Việt của chị nghe nó hơi kỳ kỳ. Thứ ba là chị em mình sẽ làm 2 bài luyện và chị sẽ kiểu giải thích rõ ràng cho các em. Like, I will explain very carefully the answers for you. Okay, without further ado, let's get right into it. The first one, types. So in IELTS listening, there are 2 types of multiple questions, which is this type where they give you like a very long questions like 22 one reason why Spirit felt happy about his marketing presentation was that, and they give you 3 answers, A, B, and C, and you can only choose one correct letter, A, B, or C. You cannot choose 2 or both, like both 3. No, you can only choose one. Đầu tiên là dạng multiple choice là kiểu người ta sẽ cho em một câu hỏi như thế này và các kiểu đáp án ở dưới. Thì đại loại là em sẽ phải chọn cái đáp án đúng ý. Em chỉ chọn được A, B hoặc C. Em không được chọn A hoặc B, B hoặc C hoặc là cả 3 đáp án. Ok, clear? Rõ hơn chưa nào? Clear. Okay, very cool. Yes, thank you. The second type of multiple question is this type where they give you like this long list and you're gonna have to like choose 2 or 3 answers. Đây là dạng mà người ta sẽ cho em một cái list kiểu dài như thế này và người ta sẽ yêu cầu em là chọn 2 hoặc 3 items. Thì preferably in IELTS listening questions, I often see them give you like 3, like only to choose 3 answers. No, I'm sorry, 2 answers. Hầu hết trong các bài IELTS listening thì chị thấy người ta chỉ cho các em kiểu chọn 2 items. Chọn 2 đáp án thôi. But this is a very like clear and predominant answers. Like example. So I want to give you this as a kind of practice. Nhưng mà đây là một cái ví dụ thực sự rất là kiểu nổi bật ý. Và rất là dễ để giải thích. It's very easy to explain to you. So I choose this example. Nên chị đã chọn cái ví dụ này. Okay. Moving on to strategies, on like the most important parts of today's lessons. Tiếp đến là phần chiến thuật hay là các bước làm bài, thì là là phần quan trọng nhất của buổi học ngày hôm nay. So I hope you pay attention very carefully. Nên là chị mong các em chú ý thật cẩn thận nhé. Okay, so I will be stating these questions, like this exercise, as our example. So I would demonstrate to you how to do it and like very detailed steps. Okay, wait. Chị xin lỗi, có một con bọ vừa bay vào đây. Chị sẽ lấy cái này, nhầm cái test, nhầm cái exam, cái exercise này, cái bài luyện tập này để hướng dẫn các em về kiểu các cách làm bài cho nó kiểu dễ dàng hơn, vì chị thấy là cái ví dụ này rất là tiêu biểu. Okay, we get right into it. And before we get into it, I just want to say that we study partners. So if I make any mistakes, please pardon me. Chị chỉ muốn nói trước với các em trước khi vào phần này là bởi vì chị cũng là người học và chị cũng còn rất nhiều thiếu sót. Nên là nếu mà chị có kiểu nói sai chỗ nào hay phần nào thì thông cảm với chị. Và nếu các em có thể thì có thể sửa chị nhá. Thank you. Okay. The first step. Oh my god, I'm sorry. I did not cover. Okay. The first step, very important, is read the questions and answers. Bước đầu tiên là một trong những bước quan trọng, siêu quan trọng là các em phải đọc câu hỏi và đọc đáp án. Thì, usually when back to the time that I was still practicing for IELTS listening, I was a bit like, I don't know how to use that exact word, nhưng mà chị kiểu hơi bị tự tin thái quá. I was a bit overconfident and I did not even bother to read the questions and answers. Và chị kiểu không thèm đọc câu hỏi và kiểu đáp án, kiểu đọc đáp án chị có mà không thèm đọc kiểu instruction, kiểu câu hỏi ở trước, vì chị nghĩ là kiểu cái này dễ chị sẽ làm được ý. Nhưng mà chị đã sai rất nhiều.
đại loại là chị kiểu không đọc kỹ, như kiểu người ta bảo chị đề bài họ yêu cầu như này nhưng mà vì chị không đọc kỹ nên chị kiểu tự suy đoán ấy. You know, I just follow my instinct, chị kiểu theo bản năng của chị mà chị làm bài thôi ấy. Nên là chị sai rất cú, và chị sai kiểu cả một bài ấy, chị sai cả 10 câu ấy. So this is a very crucial step, like crucial first step, and you should like really bear in mind to read the question and answer very carefully. Note that you have a very short time to read, vì người ta cho em thời gian rất ngắn để đọc. Bởi vì là em chỉ có tầm kiểu một khoảng thời gian bé bé để em kiểu lướt qua tất cả câu hỏi và answer, nên là em cần kiểu scan rất nhanh ấy. Thứ hai là you must read carefully, as I've just mentioned, như kiểu chị vừa nói, các em phải đọc thật là cẩn thận. And maybe even look for the title, like in this exercise is spa day, và em phải tìm cái chủ đề ấy. Bởi vì khi mà em tìm được chủ đề, it's easier to determine, like to decide what is like the overall topic of this like speaking exam. Kiểu khi mà em xác định được chủ đề ấy, thì em sẽ kiểu dễ dàng, ý là chị không biết là các em có hiểu chị nói gì không, nhưng mà nếu mà em xác định được chủ đề ấy, thì em sẽ biết là cái bài nó nên xoay quanh cái gì, and that give you a clearer like goals and purpose of what you're doing. Nó kiểu cho em một cái mục đích rõ ràng hơn ấy, thì chị nghĩ nó sẽ dễ xác định hơn. So I pay attention to that. Okay, for example, in this exercise, we have this question. Can someone read this for me, please? Can I read it? Okay, very cool. Thank you. What 3 items are you recommended to take with you to the spa? Okay, what 3 items are you recommended to take you to the spa? Note that it's also question number 1, 2, 3. Bình thường mà chị đọc chị sẽ thấy kiểu một dải câu hỏi và chị sẽ không để ý đến kiểu câu hỏi. Ví dụ như là người ta sẽ chia các part cho các em ấy, chia các phần cho các em ấy. Thì ví dụ như là một cái bài tập nhá, thì một cái bài mình biết IELTS có 4 phần đúng không? Thì mỗi phần nó sẽ có 10 câu hỏi. Ví dụ như là trong một cái phần đấy người ta sẽ chia cho các em kiểu câu hỏi từ 1 đến 3, câu hỏi từ 4 đến 10 chẳng hạn. Thì pay attention to that, kiểu thực sự tập trung, bởi vì người ta sẽ kiểu đọc cái recording theo những cái câu hỏi mà người ta cho em ở đây này. Ở đây người ta chỉ hỏi là kiểu câu hỏi từ 1 đến 3 thôi, chứ không phải là câu hỏi từ 1 đến 10. Nên là các em chỉ chú ý vào câu hỏi từ 1 đến 3 thôi nhá. Okay. Choose 3 letters from A to H. Thì chọn 3 chữ cái từ A đến H. And what 3 items are you recommended to take with you to the spa? 3 items nào, 3 đồ dùng nào em muốn kiểu em được kiểu recommended từ các tiếng Việt. Oh yeah, thank you. Kiểu được gợi ý, nó mạnh hơn khuyến khích một tí, nó kiểu gợi ý, nó kiểu kind of strong intensity, so like that. Kiểu nó hơi mạnh, kiểu nó recommended mà, nó recommend là I'm sorry, chị sẽ Google cho các em recommend là gì, vì chị không dịch được recommend. Okay, put forward with approval as being suitable for a particular purpose or role. Chung là em gợi ý cho họ để kiểu bởi vì kiểu mình nghĩ nó là kiểu mình nghĩ là cái item này nó thực sự rất là kiểu thích hợp và cần thiết ý. So it's kind of like that. Okay, I think you understand. Okay. Câu hỏi từ 1 đến 3, chọn 3 chữ cái từ A đến H, nên em chỉ được chọn 3 đáp án, em không phải chọn 4 đáp án, hay 1 đáp án, hay 2 đáp án. Và em phải chọn 3 items as listed in here. A, B, C, D, E, F, G, H. Okay, that is the first step. The second step is to highlight keywords. This is like very, very crucial. Bước thứ hai là em phải highlight the keyword. Kiểu keyword là kiểu hồn của IELTS listening ý. Nếu mà em không nghe được ra keyword, em không tìm được ra keyword, you can't do it, em sẽ không làm được. So, okay. Most often, like for me, I would just underline the keyword. Nếu mà với chị hay kiểu underline, chị hay gạch chân keyword, bởi vì là kiểu em thời gian hạn hẹp, xong rồi em phải đọc nhanh, lướt nhanh, thì kiểu gạch chân là cái nhanh nhất. Nhưng mà kiểu it's all up to you, nó kiểu tùy em, you can do whatever you want, em có thể làm mọi thứ em muốn. Thì okay, is to identify the purpose of the question, nó kiểu để xác định mục đích của cái câu hỏi và em được tìm ra câu trả lời ấy. Okay, I'll get right, I'll get into it. Okay, you can do anything with the keywords. Em có thể làm mọi thứ với keyword của em. As I have mentioned, you can underline it, just like me, or you can
I know color it kiểu tô màu, or you can like this is highlight cái bút highlight lại. But it depends on you, nhưng mà kiểu chị nhớ đi vào phòng thi em chỉ được tặng 2 cái bút chì cộng với một cục tẩy, nên là em có thể kiểu khoanh tròn này, you can circle it, you can underline it, you can do anything to make it look dominant, like okay, conspicuous. Not dominant, conspicuous. Em có thể làm mọi thứ để cho cái từ highlight đấy của em kiểu rực rỡ lên để em kiểu nhìn ra được kiểu keywords ấy. Like it is very important. Okay. Can you try to identify the keyword in this exercise for me? Các anh có thể thử tìm cho chị keyword của bài này được không? Kiểu những từ nào mà em cảm giác như là nó sẽ kiểu giúp em xác định được em đang phải làm gì và kiểu như vậy. Okay, I'll call randomly, chị sẽ gọi bất chợt nhé. Đỗ Duy Đức ơi, can you tell me chat? Ok, bạn Đỗ Minh Đức, bạn trả lời cho chị. Còn các bạn khác, các em có thể Quân Phạm ơi, các em có thể chat vào chỗ message cho chị nhá. Ok, Đức ơi, Đỗ Duy. Ok. A G và H như vậy. Ok, một không sao nhé. Ở đây keyword của mình là những từ mà giúp em xác định được kiểu em sẽ. Em hiểu. Ok. Như keyword là spa. The spa. Ok, what else? Cái từ gì? Items. Ok, what items? Đấy nhá, để chị nói lại một cách dễ hiểu hơn cho em này. Keyword là những từ mà em sẽ kiểu gạch chân khi mà cảm giác như là nó sẽ giúp em làm bài tốt hơn và xác định được cái mục đích của bài tập ấy. Như này nhá, hãy 3 vật dụng nào mà bạn đang được kiểu khuyến khích để mang tới the spa. Thì keyword của nó. Ok, em thể nói lại cho chị keyword em tìm được là gì không nhỉ? Items, the spa. Okay, thank you. That is very nice. Cảm ơn các em nhá. Ok, thì keyword của bài này, in my opinion, theo ý kiến của chị, nó sẽ là 3 items recommended and the spa. Tại sao nhá? 3 items. Thì kiểu họ yêu cầu em mang 3 vật dụng thì em phải lắng nghe được 3 vật dụng đúng không? Nên là đây là một cái keyword thực sự rất quan trọng. Thứ hai, recommended, kiểu được khuyến khích mang theo. Thì kiểu đại loại là kiểu em tí nữa chị sẽ đi vào một phần kiểu rất quan trọng sau cái phần này nhá. Chị sẽ giải thích rõ hơn tại sao recommended lại là keyword. Kiểu nó là một cái từ. Ok, I'll go into that later. Chị sẽ nghĩ nó phần nó sau hơn. Và the spa đương nhiên rồi. 3 vật dụng nào bạn được khuyến khích mang đến the spa, được cái chỗ spa. Đương nhiên là nó có the spa rồi. It cannot be the park, nó không phải là công viên. Or the spaceship, or the waterfall, or anything. Okay? Are you all clear on that? Các em nghe rõ hơn? Các em có hiểu không? Yes, sir. What about others? Sơn ơi, are you clear? Yes. Okay, please do turn on your mic and interact with me. Các em hãy cứ bật mic và kiểu nói chuyện với chị, because I'm your friend, chị là bạn mà. Các em có thể kiểu tell me anything, kiểu I'm willing to listen to it. So, what about you? Trần Tuấn Hải, đúng không nhỉ? Ở Hải ơi, any questions? Em không có. Okay, Hồng, Nga Hồng. Okay, I don't have any question. Okay, lovely, thank you. Okay, we'll go right into our next. Okay, no. Okay, the very crucial and important things. I know I repeat importance like a lot. Chị lặp từ important rất nhiều nhưng mà thực sự là tất cả mọi thứ đều rất kiểu quan trọng ấy. Okay, the best approach, cái cách tốt nhất để em làm bài. Thì đại loại là okay, it's like this. After hearing the keywords, you listen to the tape, and then you just
Okay, you listen to the tape. Sau khi mà các em kiểu xác định được keyword, các em nghe và các em kiểu tìm được kiểu keyword và kiểu các em tìm được đáp án, thì các em okay, here is the best approach, là cách làm tốt nhất. Sorry chị, rất là hơi lủng củng một tí. Khi mà các em nghe được kiểu một từ ý, một từ kiểu ví dụ như là kiểu người ta bảo là towel is recommended, khăn tắm được kiểu khuyến khích mang theo, thì các em sẽ put a tick cạnh towel. Vì em chưa nghe về sau mà em không biết là towel có phải là kiểu đáp án đúng không, đúng không? Thì em cứ put a tick beside the correct answer. Like this. I always recommended taking a packed lunch. You see the recommended here. Em thấy keyword recommend của em kia rồi. Ok, em sẽ kiểu recommend rồi. Em phải tập trung em nghe vào. Taking a packed lunch. Okay, it's lunch. So you basically put a tick beside lunch. Em sẽ kiểu gạch chân, em sẽ kiểu tick vào từ lunch. Or you can do whatever you want. Em phải làm mọi thứ em muốn. Em kiểu, ok, lunch, em có lunch rồi. Nhưng mà em lại nghe tiếp tục. Và kiểu, if it's wrong, then cross it. Kiểu, okay, like this, I always recommended taking a packed lunch. But, okay, beware of this kinds of what? But these are distractors. Đây là những cái kiểu có thể làm em rối. Họ are distractors. The spa are providing complimentary refreshment for your visit, so you won't need to. Okay, so first up, you hear they recommend you taking a packed lunch with you. So you put a tick beside that. But then they correct their saying and they say that the spa are providing complimentary refreshment for your visit, so you won't need to. Kiểu em nghe ban đầu kiểu ok đúng rồi, nhưng mà lát sau người ta lại sửa lại là the spa nó đang provide lunch rồi, nó kiểu provide mấy cái để em ăn nhẹ nhẹ rồi nên là em không cần nữa. Trong IELTS listening em không cần hiểu tất cả mọi thứ, em chỉ cần xác định được keyword và xác định được kiểu những cái từ như kiểu you won't need to, kiểu mày không cần nữa, thì là nó sai rồi. Kiểu you don't have to be so stressed about like having to understand everything. Cái không phải quá áp lực cái việc kiểu phải hiểu tất cả mọi thứ ấy. What is that? Okay, thank you Quân Phạm. Okay, see, you won't need to. Mình không cần nữa. So beware of this because there's a lot of traps in IELTS listening. Cẩn thận bởi vì có rất nhiều trap ở trong IELTS listening. Trap là gì nhỉ? Trap là bẫy. Okay, thank you. Okay, another part of this best approach I want to go into like deeper is synonyms and paraphrasing. You know, synonyms and paraphrasing is like are two of those things that you must really take notice of. Từ đồng nghĩa và kiểu nối lại từ đại loại là ví dụ như là em đọc ở trong kiểu Bác Hồ đúng không? Bác Hồ thì em có nhiều cách gọi Bác Hồ, thay vì Bác Hồ em gọi Bác Hồ là Nguyễn Ái Quốc, Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thì đấy là những kiểu cái cách kiểu nói ngược lại, nó kiểu mang cùng một nghĩa nhưng mà nó kiểu mang cùng một nghĩa nhưng mà nó diễn đạt khác nhau ấy. Thì trong IELTS listening họ sử dụng rất nhiều synonyms and paraphrasing, and you must like really take notice of this. Okay, for example, no, we have to cut the keyword. Các em phải nghe được kiểu cái từ keyword của các em, ví dụ như là các em nghe được từ recommended đi, thì kiểu cái keyword của các em là recommended đúng không? Thì có rất nhiều cách khác nhau để nói về từ recommended mà nó không phải là từ recommended, như là các em có thể gọi Bác Hồ là Chủ tịch Hồ Chí Minh hay Bác Hồ ấy. Thì khi mà các em kiểu catch được the keyword và em kiểu identify, em xác định được nó là kiểu synonym hay là synonym và paraphrasing rồi, thì thực sự là cái bài nghe của các em rất dễ, bởi vì IELTS em chỉ cần xác định được keyword xong rồi em nghe được trúng từ, xong kiểu em để ý đến mấy cái distractors như kiểu nó sửa lại về sau, nó kiểu lừa em ấy, là em kiểu làm ngon thôi, không phải lo gì đâu, so no need to worry about this. For example, recommended. There's another way to to interpret this. For example, you must have the same meaning as recommended, or I think it will be necessary to, or it's advisable to, blah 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 blah. Fruits, hoa quả thì có nhiều cách để nói về hoa quả. Hay là kiểu đơn giản là em kiểu gọi từ rõ ràng, kiểu apples and grapes, you go more specific into this, em kiểu đi vào cụ thể hơn ý. Apple và grape đều là hoa quả đúng không? Em chỉ gọi kiểu cụ thể hơn thôi. Or money, you can say cash.
Cash cũng là kiểu money và money cũng là cash ấy. So, okay, phần này các anh đã hiểu chưa nào? Clear on this? Yes. What about others? Yes. Okay, thank you, lovely. Next is to identify the difference. You have to pay attention to this. Okay, cái phần này là phần trước chị nói tại sao lại xác định recommend là keyword. Thì kiểu các em dịch nghĩa từ recommend thì các em biết là cái tần suất gọi là gì ạ? Like the intensities of recommend is very strong and very high. Cái độ mạnh mẽ của từ recommend ấy, ví dụ nhá, advice là kiểu em khuyên bảo thôi đúng không? Nó có một cái tần suất nghĩa hoàn toàn khác so với recommend ấy. Kiểu advice là khuyên bảo, nhưng recommend là em kiểu khuyến khích người ta rất rất nhiều ấy. Kiểu bạn nên, không phải bạn nên nữa mà là kiểu bạn phải như này ấy. Kiểu đây ạ. Ok, các em hiểu đúng không nhỉ? Recommend cái thần suất là rất là mạnh, nên nó rất khác những từ khác như là kiểu I advise you to, I think you should, or it's probably the best if you can blah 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 blah. They're different. So here, recommended is the same as I advise you to. No. It's like stronger. You must. It's advisable. But it's different from you can or you may, you should or you can borrow. Kiểu cái này là bạn có thể, bạn không làm thì cũng không sao ấy. Nhưng mà đây là kiểu, chị xin lỗi nhá, advice được đấy, chị bị nhầm đấy. Advice kiểu hoàn toàn ok, advice là kiểu em khuyên bảo, nhưng mà chị cảm giác là recommend là vẫn mạnh hơn một tí ấy. Thì các em chú ý đến kiểu intensity, nó kiểu cái sự mạnh của từ ấy để em xác định. Bởi vì là người ta hay bảo em là you may bring a packed lunch, but I highly recommend bringing fruits like apples and grapes. Bạn có thể mang đồ ăn trưa, nhưng mà kiểu tôi rất rất khuyến khích bạn mang thêm hoa quả. Thì ở đây hoa quả sẽ là đáp án đúng, còn packed lunch sẽ là đáp án packed lunch sẽ là đáp án sai, bởi vì là nó chỉ là kiểu optional thôi, nó chỉ là tùy em chọn ấy, em có thể mang hoặc em không mang tùy em. Ok, distractors, cái phần này là kiểu đại loại là ok, nó là những từ mà như chị bảo ở câu vừa nãy là I always recommended a packed lunch, but the spa is providing complimentary refreshment for your visit, blah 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 blah. So đây được gọi là distractors. Đầu tiên, be prepared, all answers will be included. Em đã chuẩn bị là kiểu tất cả các đáp án ở trong cái phần câu hỏi của mình sẽ đều được kiểu ở trong cái đoạn tape ý. Người ta sẽ kiểu đều nói đến đoạn tape để kiểu distract em, để kiểu như là phân tán em ý. Thì em hãy chuẩn bị là tất cả các câu hỏi, các câu trả lời, các cái đáp án mà người ta cho em ở trong bài, nó đều sẽ xuất hiện ở trong kiểu bài IELTS, cái đoạn audio ấy. Và they will trick you into picking wrong answer. Và chị nói là người ta sẽ kiểu trick em để em khoanh vào câu sai ấy. That's why this is called distractors. Nên là nó mới được gọi là kiểu distractors. Thì like this I've just mentioned, but it's a distractor. Vì thế nên là khi mà em nghe được cái từ đấy, em nghe từ lunch, thì hãy tick vào từ lunch và đây là kiểu nghe tiếp, và em sẽ kiểu biết là kiểu nó sẽ đúng hay sai vào cái vế đằng sau ấy. I'm sorry, my Vietnamese is so awkward. But the spa providing complimentary refreshment for your visit, so you won't need to. So it's the wrong answer. You cross it and you keep on listening until you find the right answer. Okay, các em đã hiểu rõ hơn chưa nào? Any questions? Okay, Hằng ơi, any questions? No. Okay, if there's any, please ask me. Hương ơi, any questions? Yes. Okay. Chị ơi, cho em hỏi là cái trick you into picking wrong answers là chị giảng lại cái ý đó không? Okay, very well. Thank you for asking me. I've been waiting for this for so long. Ví dụ nhá, kiểu em nghe được cái I always recommend taking a packed lunch, thì em tìm được kiểu từ recommend rồi, là kiểu cái từ keyword của mình. Nên là nếu mà em chỉ nghe đến đây mà em kiểu dừng lại không nghe tiếp, thì chắc chắn em sẽ chọn lunch. Em hiểu không? Thì em sẽ kiểu tick luôn ý. Nhưng mà nếu mà em nghe tiếp này, vế đằng sau của nó nói là nhưng mà cái spa này nó đang kiểu chuẩn bị sẵn, đang kiểu cung cấp cho mình rồi, thế nên là mình không cần nữa. You won't need to.
Các bạn không cần mang kiểu lunch nữa. Thế nên là mình sẽ kiểu gạch cái này đi và mình sẽ không sử dụng, mình sẽ kiểu coi đây là đáp án sai. Thế nên là họ sẽ kiểu lừa em để em chọn đáp án sai ấy. Họ kiểu cho em cái câu I always recommend taking a packed lunch, đúng, nhưng mà về sau but the spa providing blah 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 blah, so it is wrong. See, kiểu nó đang kiểu trick em ấy, nó kiểu cho về đâu đúng nhưng mà nó có từ but và nó kiểu nói về sau khác và kiểu you won't need to và bạn không cần nữa. Thế nên là kiểu em phải nghe cẩn thận. Thế nên chị mới nói là put a tick beside the correct answers. I will recommend a packed lunch. Tick. But you listen and you identify that this is a wrong answer. But the spa providing blah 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 blah, so you won't need to. So that is a wrong answer. Okay, Hương ơi, em hiểu hơn chưa? Rồi, em hiểu rồi. Okay, very cool. Duy Đức ơi, any questions? Okay, you don't have any questions. Trần Tuấn Hải, em có câu hỏi nào không? I don't have any question. Okay, very well. Sơn ơi. Em cũng không. Okay, try to speak in English if you're comfortable. Okay? Hồng Nga. Sorry, what is your name, please? Tên em là Khánh Lâm ạ. Oh, very nice. My name is Khánh Linh. Very nice to meet you. Okay, Lâm. Okay, Lâm. Khánh Lâm. Any questions? No, I don't have any question. Okay, very nice pronunciation. Phát âm rất tốt. Okay. Vì là các em không có vấn đề gì cả, thế nên là bây giờ chúng ta sẽ get into the most exciting part of today's lesson. Thì đến phần thú vị nhất của buổi học hôm nay is practice. Yeah, gonna do a very short practice and I'm gonna explain to you very carefully the answers, like the correct answers. Chúng mình sẽ luyện tập và chị sẽ giải thích cho các em tại sao đấy lại là đáp án đúng. I'm sorry, chị sẽ nói chậm hơn. Thì chúng mình sẽ làm hai bài mà chị kiểu vừa demonstrate ở đoạn đầu tiên của bài tập ý. Thì chúng mình sẽ làm spa day và một bài nữa thì chúng mình sẽ để sau nhá. Thì ok, các em đã sẵn sàng làm bài chưa nhỉ? Yes. Ok, thì đại loại là bình thường thì chị sẽ mong muốn là mình sẽ kiểu in được bài ra trước buổi học. And I'm so sorry vì chị rất xin lỗi vì chị chưa gửi cho các em được tài liệu trước để các em chuẩn bị bài học ý. But I promise from the next lessons and on, I will send you I'll send you beforehand the materials of today's lesson, like of the next class lesson, just so you can better prepare. Mà chị gửi từ các buổi sau chị sẽ gửi tài liệu trước để các em sẵn in bài, bởi vì chị nghĩ là với chị khi chị làm bài giấy, trừ khi các em kiểu muốn đi thi các em làm bài kiểu computer based ý, nhưng mà chị kiểu sẽ recommend đi kiểu làm bài giấy, vì làm bài giấy các em sẽ dễ gạch chân hơn các thứ. Thì bây giờ đây là kiểu bài tập của mình thì các em kiểu làm quen từ nãy rồi, thì giờ chị cho các em nghe tape và các em sẽ chọn cho chị 3 item, vì hôm nay các em chưa hẳn là được kiểu gạch chân highlight các thứ, nhưng mà các em xác định được keyword rồi đúng không? Thì bây giờ nghe thật kỹ và kiểu note cho chị các 3 cái vật dụng đấy là gì nhá. Ok, chị sẽ turn on the tape right now này. You will hear a hotel manager talking to a group of guests about the spa day excursion. Ok, các em nghe có bị dè không? Cái gì ạ? Dè à? Nó có cái vọng âm. Ok, wait. Sao hôm trước chị nghe không bị dè nhở? Đợi chị nhá. Nghe lại này. You will hear a hotel manager talking to a group of guests about the spa day excursion they've booked for the following day. Nghe rõ hơn chưa nhở? Vâng. Chắc chắn không, kiểu ok, thank you, I love you so much. Bây giờ các em sẽ có gần cái đoạn tape này sẽ là kiểu 1 phút 40 giây. Thì các em sẽ nghe cho chị nhé. Ok. Nào, đừng kiểu panic. It's okay if you make mistake. Hoàn toàn ok nếu các em kiểu mắc lỗi. I would love to explain to you everything. Ok, I'll stop talking. Let's go. Nhớ nốt nha, nghe cẩn thận, nghe kỹ nha. You will hear a hotel manager talking to a group of guests about the spa day excursion they've booked for the following day. Thank you for booking the luxury spa day.
We'll be leaving the hotel at 10 o'clock tomorrow morning. But this evening, I just want to run through a few things to ensure that you're well prepared and have a wonderful time. Ô, chị xin lỗi, chị First, tưởng bật mic. towels Ok, and I'm sorry, bathrooms các em sẽ được privilege nghe lại một lần nữa bởi vì chị nhớ tắt mic, chị tưởng là tắt mic các em sẽ nghe đỡ ổn hơn đi. I'm sorry. You will hear a hotel manager talking to a group of guests about the spa day excursion they've booked for the following day. Thank you for booking the luxury spa day. We'll be leaving the hotel at 10 o'clock tomorrow morning. But this evening, I just want to run through a few things to ensure that you're well prepared and have a wonderful time. First, towels and bathrobes are provided, so you won't need to take them with you. You're welcome to wear the slippers from your room while you're there, but a pair will be provided when you arrive at the venue. As you'll be enjoying a glass of bubbly in the jacuzzi, a bathing suit is a must. Jewellery is not advisable, so leave your valuables, including your watch, in the hotel safe. Everything is covered in the price you've already paid, so no cash or credit cards will be required. You'll be given a light, nutritious lunch, so you don't need to worry about food. However, I do recommend popping an apple, banana or some grapes in your bag as a healthy snack in case you feel hungry during the afternoon. I also suggest that you take a book to read, but that's up to you. The spa staff advise clients not to apply cosmetics after treatments, so I suggest leaving your lip gloss and eyeliner behind. Of course, you'll look so glamorous after your pamper sessions that you won't need them anyway. Oh, and one last thing. Don't forget your pass, as you won't get in without it. I'll hand them out in a minute, after I've answered any questions you might have. Ok, chị sẽ cho các em 30 giây. I give you 30 seconds to check lại đáp án của các em và các em chat vào phần chat box cho chị nhá. Ok, chúng ta có bạn đầu tiên là, để chị nốt ra đã nhé. BCF CF HACD. Okay, what about others? Hương ơi, đây là người ta yêu cầu mình chọn đáp án từ A đến H đi. Đây là em đánh lại kiểu các đáp án của em như kiểu A, B hoặc C cho chị nhá. Okay, Trần Tuấn Hải, it's totally fine, it's fine. Okay, keep going, còn mấy bạn nữa nhỉ? Hết chưa nhỉ? Kem hết rồi đúng không? Hết rồi. Ok. Đầu tiên chị sẽ hỏi từng bạn một nhé. Bạn Sơn BCF. Tại sao em lại chọn BCF nhỉ? Vì em nghe được như thế ạ. Ok, cho các bạn khác cũng bảo với chị là vì em nghe được thế đúng không? Ok, it's fine. Thank you for doing this exercise with me. Cảm ơn vì đã làm bài luyện tập này với chị. Ok, bởi vì các em điền hết đáp án rồi và chị sẽ công bố đáp án bây giờ nhá. Đáp án is C, E and H. Các bạn nào đúng hết không nhỉ? C, E and H. Khánh Lâm ơi, congrats. Em đúng hết rồi, không sao. Ô, các bạn giỏi, các bạn. Ok, kiểu lần đầu tiên nghe lần tập như này là chị thấy kiểu quá ok rồi ấy. And as I've mentioned, it's totally fine to make mistakes. Because I make mistake too. Nó kiểu hoàn toàn ok nếu cả em mắc lỗi vì chị mắc lỗi rất nhiều ấy. So it's fine, thank you
chúc mừng. Em sẽ hết. No, it's fine. Ok. Bây giờ chị sẽ giải thích cho các em tại sao nó lại là như thế nhá. Và chị sẽ giải thích cả câu sai cho các em luôn. So, ok. Đầu tiên nói đến câu đúng. Tại sao lại là fruit? Ok, let's explain. Why it is fruit? Okay, I think you have heard this from the tape. I do recommend popping an apple, banana, or some grapes in your bag as a healthy snack in case you feel hungry during the afternoon. Ok, đầu tiên này, các em đã xác định được keyword của các em là recommend ở đây rồi, đúng không? I do recommend, kiểu đến khi mà các em nghe từ I do recommend ý, em nghe từ recommend rồi thì em kiểu oh my god recommend, em phải kiểu hùng hục lên làm bài, em bắt đầu kiểu nghe thật kỹ này. Popping an apple, em không cần hiểu kiểu popping đại loại là kiểu, nói chung là em nghe từ recommend nhá, I do recommend nghĩa là đây là khẳng định rồi. Popping em không cần nhất thiết phải hiểu popping là gì, nhưng mà popping là kiểu nhét vào ấy. An apple, banana or some grapes. Ok, apple là quả táo, banana là quả chuối, grapes là quả nho, thì đương nhiên đây là gì rồi? Đây là hoa quả. In your bag as a healthy snack in case you feel hungry during the afternoon. Cái vế đằng sau hoàn toàn không có distractors, vế đằng sau hoàn toàn không có những cái phần mà khiến em bị mắc hay là bị kiểu rối. Thì đây là đáp án đúng. Đây là chị rất vui khi các bạn đã chọn đáp án C là fruit. Yay, you're so good. Anh nhắn gì vậy? Yay. Ok, recommend nhớ nhá. Tí chị ấy bật lại cho các em nghe một lần nữa để các em kiểu ngộ ra. I do recommend popping an apple, banana, bla bla bla. Ok. Fruit là như kiểu chị nói lần trước đã synonym và paraphrasing ấy, là kiểu có rất nhiều cách để các em nói về một từ, kiểu em như kiểu Bác Hồ có thể gọi là Chủ tịch Hồ Chí Minh ấy, thì fruit là hoa quả, em cũng có thể gọi nó là kiểu quả táo, quả na, quả dưa, quả lê, vì đấy cũng là hoa quả mà, đúng không? Ok, so beware of this, đây là chú ý nhá, sai một lần nhưng mà lần sau sẽ nhớ, đúng không? Next is ticket. No, it's ticket. Ok, it's ticket. Cái này là ở đoạn cuối cùng, nó là ở phần cuối, thế nên là kiểu mình phải kiểu nghe kỹ, vì mình kiểu hay lơ đoạn cuối khi mà mình đã tìm hết đáp án của mình rồi. Nhưng mà kể cả khi mà các em đã tìm kiểu đủ 3 đáp án rồi, nhưng mà nhỡ đáp án của em sai, đúng không, thì các em phải nghe thật kỹ đến khi mà kiểu nó hết cái audio ấy, to identify like the real correct answer, because who knows, kiểu không ai biết được ấy. Ok, chị nhớ lại là câu cuối trong cái audio. Don't forget your pass as you won't get in without it. Đừng có quên cái ticket. Pass là ticket, nó là kiểu paraphrase it. Don't forget. When you tell someone to don't forget, it means that it is very necessary. Khi mà em bảo ai là kiểu không được quên ý, thế nghĩa là nó là một cái thứ kiểu thực sự rất quan trọng và người ta kiểu highly recommend, nó sẽ kiểu không được thiếu. Thì đây là một cách khác kiểu paraphrase của từ kiểu recommend, hay là để ý chỉ nó rất cần thiết ý. So yeah, you will learn more along the way. Sẽ kiểu học nhiều thêm khi mà kiểu mình học lên thêm ý. Và paraphrase, ticket là pass, từ mới nhá, ticket là cái vé vào, pass cũng là vé vào ấy. Nên là ok. Our final answers. Swimming costume. As you'll be enjoying a glass of bubbly in the jacuzzi, a bathing suit is a must. Ok, em không cần phải quan tâm đến cái vế đằng trước làm gì cả, vì nó không liên quan gì, nó không kiểu cần thiết ý. Nhưng mà em bắt đầu nghe này, bathing suit. Ok, bathing suit, em nghe được một cái từ bathing suit. Chị nhớ answer là swimming costume đúng không? Swimming costume là kiểu quần áo đi bơi, và bathing suit cũng là quần áo đi bơi ấy. Nó là kiểu hai từ kiểu paraphrase. Em thấy chị bảo rồi, IELTS listening nó hầu hết chỉ là kiểu em catch the keyword, em paraphrase the keyword và em làm bài thôi ấy. Rồi em tìm được keyword nhá, em nghe được keyword và em xác định là đây là ok, đây là kiểu từ paraphrase, từ synonym của swimming costume là bathing suit, là kiểu đồ đi bơi. Thì em nghe được từ swimming suit rồi, em sẽ kiểu gạch trên vào từ swimming suit, và em nghe được với đằng sau là a must. Ok, a must ở đây là kiểu một cái điều đương nhiên phải có ấy. So that means it's necessary. And okay, I'm sorry, I stutter. Chị nói lắp rồi. And if it is necessary, you have to bring it with you, or you can say it's recommended. Được yêu cầu mang theo, được khuyến khích mang theo vì nó kiểu rất cần thiết. And you have swimming costumes as a bathing suit. Okay. Nào, cái gì cần hỏi chị không nào? Không ạ. Okay, what about others? Bạn khác thì sao nhỉ? Không ạ. Okay.
Các em mà không bật mic lên nói là chị sẽ kiểu ok. Ok, chị sẽ kiểu nói qua về các cái lựa chọn không đúng lắm nhá. First, towels. Anh nghe từ towels sẽ kiểu take towels. And bathroom are provided, so you won't need to take them with you. Khăn tắm được kiểu cung cấp nên là kiểu you won't need to take them with you, like towel. You're welcome to wear the slipper from your room while you're there, but a pair will be provided when you arrive at the venue. Okay, you're welcome to wear the slipper from your room. Anh nghe the slipper, take slipper while you're there. But, okay, distractors, a pair will be provided when you arrive at the venue. Nhưng mà kiểu một đôi sẽ được kiểu cung cấp, như là gạch slipper. Jewelry is not advisable. Jewelry không được kiểu, anh nghe từ jewelry nhá. Take is not advisable, kiểu không được kiểu, advise là kiểu khuyên bảo, không được kiểu khuyên mang theo ấy. So leave your valuable, including your watch, đồng hồ, gạch. Okay, jewelry không được kiểu khuyên mang vào, bao gồm watch, đồng hồ. In the hotels, everything is covered in the price. Mọi thứ đều được kiểu bao trọn hết. So no cash or credit cards. As I just mentioned, money is cash. Money là kiểu cash là tiền mặt ấy. Thì no cash, gạch money. Next, the spa staff advised client not to apply cosmetic after treatment. So I suggest cosmetic là kiểu mỹ phẩm ấy. So I suggest, kể cả em không hiểu từ kiểu mỹ phẩm là gì nhá, em không hiểu cosmetic là gì nhá. So I suggest leaving your lip gloss and eyeliner behind. I bet you all know lip gloss and eyeliner. Chị biết là các em biết thừa kiểu lip gloss với cả eyeliner ấy, nó là kiểu cái kẻ mắt với cả cái son dưỡng bóng môi kiểu bóng lộn lên ý. Here, makeup đúng không? Advise client not to apply, not to, thấy không? Nó kiểu hông ấy, nó là không ấy. So it's a no. Of course, you all look so glamorous. And one last thing, don't forget your pass, as you won't get in without it. After being enjoying a glass of bubbly in the jacuzzi, a bathing suit is a must. You were given a light, nutritious lunch. You don't need to worry about food. However, I do recommend popping an apple, banana, or some grapes in your bag as a healthy snack in case you feel hungry during the afternoon. Okay, các em đã hiểu chưa nào? Được rồi. Vì mình chỉ có 15 phút để học nên chị sẽ cho các em làm ngay bài luyện tập thứ hai và về nhà chị sẽ gửi lại cho các em cái audio để các em nghe lại nhá. Ok, các bạn khác có ý kiến gì không nào? Không ạ. Okay, so I would take your silence as a no. Chị sẽ kiểu coi sự im lặng của em là kiểu không ấy, có nghĩa là kiểu cái không có ý kiến gì ý. And you know, it's your right to ask. Nó kiểu đó là kiểu quyền của các em để các em hỏi. Nếu các em không hỏi là các em mất quyền nha. Ok, bài thứ hai là course feedback. Các em nhìn rõ được cái bài không? Thấy rõ. Ok, thì sẽ cho các em nghe. Các em kiểu chuẩn bị nghe nhá. Chị sẽ tắt quạt cho chỗ khác. Section 3. Two overseas students called Spiros and Hiroko have just finished the first semester of their university course. They are discussing with their English language teacher how they coped with the course. First, you have some time to look at questions 21 to 25. Now listen carefully and answer questions 21 to 25. Before we start, Spiros and Hiroko, thanks for coming in today to talk about your recent study experiences, and congratulations to you both in doing so well in your first semester exams. Thank you. I'd like to discuss with you the value of the English for Academic Purposes course you did here last year before starting your university course. Spiros, if I could start with you, what parts of the program have now proved to be particularly valuable to you? I think that having to do a seminar presentation really helped me. For example, a couple of weeks ago in our marketing subject, when it was my turn to give a presentation, I felt quite confident. Of course, I was still nervous, but because I had done one before, I knew what to expect. Also, I know I was well prepared.
and I had practiced my timing. In fact, I think that in relation to some of the other people in my group, I did quite a good job, because my overall style was quite professional. What about you, Hiroko? That's interesting. In my group, I was really surprised by the way the students did their presentations. They just read their notes aloud. Can you believe that? They didn't worry about their presentation style or keeping eye contact with their audience. And I remember that these things were really stressed to us in the course here. So, how did you approach your presentation, Hiroko? Well, to speak frankly, I read my notes too. At the time, it was a relief to do it this way, but actually, when I had finished, I didn't feel any real sense of satisfaction. I didn't feel positive about the experience at all. That's a pity. You know, although I was pleased with my presentation, I am not so pleased with my actual performance right now in the tutorials. Ok, chị chỉ muốn nói trước là tại bài này nó là câu hỏi từ 21 đến 25, nó yêu cầu em từ 21 đến 25 đúng không? Nhưng mà cái phần multiple choice nó chỉ từ 21 đến 23 thôi. Ok, bài này khó hơn một chút, các em điền, chị cho các em 30 giây để các em điền đáp án ra là chị vào chat box nhé. Ok, trong lúc các bạn làm bài, chị thấy bạn Khánh Lâm ơi, lần sau em cứ kiểu bật mic lên em nói và chị sẽ trả lời em ý. Không phải là sunbathing là tắm nắng. Pass bằng ticket thì ok rồi nhá, nó là kiểu vé vào ấy, nhưng mà sunbathing là em nghe sai từ rồi, nó là bathing suit. Ok, chị xin lỗi. Oh my god, có con bọ. Chị xin lỗi. Go away. Jesus. Oh, I'm so sorry. What the fuck? Chị xin lỗi. Ok. Nó là kiểu bathing suit chị, nó là bathing. Các bạn điền hết đáp án cho chị chưa? Chị xin lỗi, có con bọ. I'm sorry. Nó là bathing suit. Nó không phải là sunbathing là tắm nắng mất rồi. Ok. Các bạn khác điền hết cho chị xin lỗi. Chị sợ bọ lắm. Ok, thank you. Ok, các bạn khác điền hết chưa nhở? Để tiết kiệm thời gian thì chị sẽ đi ngay vào phần đáp án và giải thích cho các bạn tại sao lại như thế nhá. Bài này hơi khó hơn một chút vì các em phải xác định được keyword ở cả câu hỏi và cả câu trả lời. Bởi vì bài trước thì chị em mình chỉ kiểu có mỗi câu hỏi thôi đúng không? Ok Quân Phạm, mình có mỗi câu hỏi thôi đúng không? Thì bài này mình sẽ phải kiểu nhìn được keyword ở tất cả các cái câu trả lời nữa ấy. Ok, chị sẽ xác định cho các em keyword luôn ở bài này. Và về nhà chị sẽ gửi lại cho em các slide này để em nhìn lại một lần nữa nhé. Vì mình chỉ còn 10 phút thôi và chị nghĩ là các em cũng khá quen đến việc xác định keyword rồi. Và bài này mới nên chị sẽ làm mẫu cho các em. Ok, câu 21. One reason, một là một lý do, không phải là hai lý do. So one reason is a keyword. Spirals, bài này có kiểu 3 người nói rồi ấy. Nên là các em phải xác định là kiểu người nào đang nói. Thì đây Spirals đang nói. Và Spirals là bạn con trai. So it's a he. Felt happy, okay, happy. It's not sad, it's not angry, it's not intimidated, it's happy. Marketing presentation, okay. Một lý do để khiến Cyrus cảm thấy hạnh phúc về việc về cái bài marketing presentation của anh ấy là gì? Một, nervous. He was not nervous. Anh ấy không kiểu lo lắng. His style was good. Style của anh ấy kiểu ok. The presentation was the best in his group. Cái bài thuyết trình này là kiểu cái bài tốt nhất ở trong nhóm của anh ấy. Okay, 22. What surprised Hiroko about the other student presentation? Hiroko is a girl. Nó là kiểu con gái đúng không? Surprise là kiểu bất ngờ. What surprise điều gì đã khiến Hiroko bất ngờ về kiểu bài thuyết trình của những học sinh khác? Surprised. Hiroko, other student presentation.
the presentation were not interesting, so it's were not interesting. They found their presentation stressful, or they didn't look at the audience enough. Họ không kiểu nhìn khán giả đủ ấy. Didn't look audience enough, okay? After she gave her presentation, Hiroko felt sau khi mà kiểu cô ấy oh my god! Chị xin lỗi con bỏ. Wait, Jesus. I'm so sorry. I have this deep darkest fear of insects. Chị kiểu sợ côn trùng vậy. After she gave her presentation, Hiroko felt after là sau khi mà kiểu cô ấy kiểu thuyết trình ấy thì cô cảm thấy như nào? So is Hiroko delighted, hạnh phúc, dissatisfied, không hài lòng, embarrassed, kiểu xấu hổ. Okay, so here are the answers. B, C, and B. Okay, who got them all right? Bạn nào đúng hết nhỉ? Yay, Trường Giang, tuyệt vời. Okay, very great. Okay, now I will explain to you in our last 6 minutes. No, 5 minutes, and I will show you the book. Chị xem con bọ quấy rồi nha. Okay, so why is the first questions B, his style was good? Okay, các em nghe được bạn Spears nói kiểu siêu dài. Và okay, I think that having to do a seminar presentation really helped me. For example, a couple of weeks ago in a marketing subject, when it was my turn to give a presentation, I felt quite confident. Of course, I was still nervous, but because I've done one before, I knew what to expect. Okay, đương nhiên, I was still nervous. Em nghe từ nervous, keyword đây rồi, nervous. I was still nervous, tôi vẫn còn kiểu nervous ấy, vẫn còn kiểu lo lắng ấy. Nhưng mà đây người ta nói là he was not nervous, so this is a wrong answer. Because I've done one before, I knew what to expect. Also, I was well prepared and I had practiced my timing. In fact, I think that in relation to some of all those people in my group, I did quite a good job because my overall style, okay, style here, we have style, was quite professional. Okay, quite professional. Professional là kiểu chuyên nghiệp. So it's good. Nào, thấy không? Đây là paraphrasing này, synonym này, good này, style này. Okay, that's why you choose B. Next, what surprised Hiroko about all the student presentation? That's interesting. In my group, I was really surprised by the way the student did their presentation. They just read their notes aloud. Can you believe that? They didn't worry about their presentation style or keeping eye contact with the audience. And I remember that these things were really stressed to us in the course here. Okay. Were not interesting. She did not say that. Cô ấy không nói là kiểu bài thuyết trình của họ không thú vị đúng không? So it's not included in the audio. So you cross this thing. They found their presentation stressful. Okay, you hear stress. Em xác định từ stress đúng không? Nên chị thấy có vài bạn chọn B. Nhưng mà I remember that these things were really stressed to us in the course here. Nó kiểu không hẳn là kiểu they found cái bài thuyết trình kiểu nó bị áp lực ý, mà là kiểu họ kiểu cô ấy nhớ lại những cái thứ này nó rất là kiểu áp lực cho người ta trong cái khóa học ấy, chứ nó không phải là cái presentation ấy. Understand? Cái này nó hơi bị tricky một tí nhá, nó kiểu hơi bị lừa một tí, nhưng mà đây là they're talking about the presentation. Nó nói đến kiểu cái bài thuyết trình, không phải là the course, không phải là cái khóa học. So beware of that. They didn't look at the audience enough. Okay, keeping eye contact with their audience là kiểu duy trì cái sự nhìn ấy, cái sự nhìn, em hiểu đúng không? Cái kiểu mắt nhìn mắt ấy. So it's kind of like that. They didn't look at the audience enough. It's the same as keeping eye contact with the audience. And 33, after she gave her presentation, Hiroko felt delighted, dissatisfied, and embarrassed. Well, to speak frankly, I read my notes too at the time. It was a relief to do this way. But actually, when I had finished, I didn't really feel any real sense of satisfaction. I didn't feel positive about the experience at all. Okay, I didn't feel any real sense of satisfaction. Không thấy một cái sự kiểu thỏa mãn nào cả. Thôi, it's satisfying. Cái này là về từ mới rồi, các em phải học từ mới nhé. Hoặc là em thấy kiểu đại loại là satisfied đúng không? Real sense of satisfaction. Okay, satisfaction, it sounds a bit like dissatisfied. Nó kiểu có satisfied với nhau ấy. Thì em có thể kiểu kind of make out this. Em kiểu có thể kiểu đại loại kiểu dựa vào đấy. Nếu là chị sẽ như thế. Nếu chị không biết từ, chị sẽ dựa vào âm của từ, chị xác định có đáp án đúng ấy. So, okay, so here is the transcript. I will
you know, I will send you this slide later. Chị sẽ gửi em cái slide này cuối buổi và có audio để em làm bài lại nhá. Okay, it's the end of our class today. Any question? Có hỏi gì không nhỉ? Chứ vừa nãy có từ speak frankly nữa gì? Dissatisfier? Không, cái từ speak frankly. Oh, okay, very nice question. Speak frankly. Frankly. Speak frankly là một cách kiểu rất kiểu put forward, rất thẳng thắn ý. Frankly là kiểu một cách kiểu rất là chị kiểu mọi người kiểu như là kiểu eo mày béo thế kiểu, chứ speak frankly nó kiểu frankly là kiểu eo mày gầy thế, eo mày cao thì eo mày kiểu thấp thế. Đây là nó kiểu nói một cách rất thẳng thắn và rất rõ ràng ý. Em hiểu không? Em hoàn toàn có thể sử dụng từ này ở trong IELTS speaking nhá. Kiểu, okay, to speak frankly, I think this topic is quite interesting to talk about. Like that. Kiểu ví dụ như thế. Okay, chúng ta còn 1 phút nữa, có thể bật ca lên chào chị được không? Quân Phạm ơi, okay. Em có nhìn thấy chị không? Chị không nhìn thấy gì cả. Oh my god. Okay, chị không nhìn thấy gì cả. Các bạn ơi, bật cam lên nào. Cái nhìn đến niềng răng ơ. Kiểu nó đau lắm, nó đau thực sự, chị không biết nó đau như này đâu ấy. Ok, 10 phút nữa các em sẽ học reading đúng không? Thì cố lên. Buổi sau chị sẽ hết đau răng, chị sẽ nói rành mạch hơn, chị sẽ không nói lắp nữa. Ok, it's 8 o'clock. Is there any problems, anything you wanna tell me? Chị ơi, còn bọ nữa rồi. Nó bọ biến mất rồi, chị sợ lắm tại phòng chị nó kiểu mở ấy. Đây là một cái cửa sổ ấy. Phòng chị nó kiểu cửa sổ rất nhiều, chỉ có 2 cửa sổ to đùng ấy. Chị xin 1 phút chị kể nói chuyện nhá. 2 cửa sổ to đùng, thế nên là kiểu bọ nó kiểu bay vào tứ tung ấy. Okay, any questions? Mic dày á? Okay. So I will see you next week. I posted our homework on Google Classroom, so be prepared to go out there and do your homework, okay? Chị post bài tập của các em lên Classroom rồi, thế nên là kiểu nhớ vào Classroom làm bài tập, okay?